Hello, chào mừng mọi người trở lại với channel của mình. Em sẽ tiếp tục chơi game Sherlock Holmes, tội ác và trừng phạt. Let's go. Ok, tiếp tục cái màn case thứ 4 ha. Làm vụ án mạng ở nhà của ông cục súc Abigail. Rồi, thì hôm trước hôm qua tối qua mình chơi đến đâu rồi ta, mình không có nhớ nữa. Rồi, tờ báo The Times. Rồi, The Randall Gang, cái băng Randall thì đã trở lại đường phố. Rồi, một cái gia đình trộm cướp băng Randall đã trở lại đường phố, đúng không? Đây là một gia đình 3 người. 3 người thôi chứ không phải là một cha 3 thằng con. Chỉ có một thằng cha với 2 đứa con thôi. Già nhất là chắc Randall, 40 tuổi. Tóc màu xám, cao trung bình và rất là đô con. Rồi ông này là cái bộ não làm sao cái băng cướp ha. Ông kiểm soát 2 đứa con trai. Rồi 2 đứa con trai này có ngoại hình rất là khác nhau. Thằng con đầu tiên là William cao. Rồi nhưng mà đầu nhỏ. Thằng con thứ hai là Melvin thì yếu hơn, ốm. Rồi cả cái băng này đang bị truy nã vì những cái tội như là đột nhập ăn cắp. Rồi hãy cẩn thận. Rồi mình đọc sau khi đọc cái bài báo này thì mình khá là nghi ngờ là có thể là cái bà chủ nhà bà đọc được cái bài báo này và bà dàn dựng cái vụ án làm sao cho có 3 người ha. Và khai làm sao mà có 3 người thì nó khớp với nhân dạng của cái băng Randall này. Mà nhiều khả năng là hai cái người này mới là hai cái người giết thôi. Hai người này hai người giết. Mình khá là nghiêng mình khá là nghiêng về thủ phạm là ý là chủ mưu là cái bà chủ này, tại vì bả đang sống cực khổ. The description of the Randall gang provided by Lady Brackenstall is identical to the one in the Times article. Nói hết gớm, đi chấp xì luôn. Đi lắm. Bức hình. Ồ, như là hai người đó đúng không? This photograph of Lady Brackenstall and her maid Teresa was taken at a port, but which one? Mà Lady với lại người hầu. This photograph of Lady Brackenstall and her maid Teresa was taken at a port, Rồi, but which one? Tại một cái cảng hay có cái tàu nè. Rock Gibraltar. So the lady and her maid came from Australia a year and a half ago on this ship. Tốt. Đấy cái hình gì vậy ta? 1893 Úc. Còn thư gì trên này nữa? Inspect room. Completed rồi. Completed rồi ha. Crime skin. Mình chưa xong được cái scene ngay chỗ này nè. Cái này nhiệm vụ lớn rồi không nói nhưng mà Please leave my Mary alone. She suffered so much, she deserves some rest. bà đó bà cản mình không cho mình nói chuyện với cái bà chủ mình. Bên đây sao nó chưa tính cho mình đã hoàn thành. This house feels rather sinister. I can't say. Còn mấy cái đồ chưa được. Medical report. What now?
Ủa cái này hôm qua mình nói chuyện rồi mà ta. Mình sợ nhiều khi cái auto save của game nó save bị lệch nên nó mất cái thao tác của mình. Please leave my Mary alone. Được. She's Cái nào này? Reputation. What do you know about Sir Eustace, Inspector? What was his reputation? A charming man when sober, but an absolute demon when he was drunk. In such con moments quỷ he was khi mà ổng apparently xỉn. capable of anything. Why, once he splashed fuel on Lady Brackenstall's dog and set it alight. Another day he threw a decanter of wine at Miss Wright's head. Cùng mấy câu chuyện mà hai The người kia kể đúng alcohol không? seemed to madden him. To the point that we were forced to intervene several times to avoid a scandal. Đúng rồi. Vẫn chưa xong cái Inspect Crime này. Lord Ramsay Brackenstall, Brackenstall. Baron Lyndon Brackenstall, Ừ. À hay là ngoài sân đó. Ngoài sân này có phần khám xét không? Nhà đẹp quá nha. Đồ họa đẹp ghê á. Hình như mình chơi một cái game được làm từ sau á. Làm sau á, cái game mới á. Thành ra là đồ họa của nó đẹp. Có khi nào mốt mình quay lại mình chơi mấy game Sherlock Holmes cũ với đồ họa nó xấu, ảnh hưởng trải nghiệm không ta? Nên mấy game này phải chơi sau, mà game này ổn phết á. Nhà đó nhà gì ta? Kho. Game này mình thấy ổn phết, chơi ổn phết luôn á. Độ khó vừa đủ, vừa phải. Trong một con gà có thể chơi được. Bây giờ đang thiếu dây thì sao ta? Chuông. Thôi. It appears that the bell rope was cut by someone taller than me. Cắt cái chuông thì sao mà không hiểu. Rồi thôi để mình vào thử cái mod suy luận ha, để coi nó có ghế nữa nè. Sailor's knots. That's interesting. This rope was handled by the murderers. We need a scent hound to follow their trail. I will take it with me. Ồ, cái dây này nè, mình bỏ sót. Rồi, go by Toby. This is the chair that Lady Brackenstall was tied to. Bà Brackenstall bị cột vào đây. Lấy cái sợi dây kia. Xong rồi. Yes. Xong rồi. Rồi, phải đánh giá cái sợi dây này ha. Rồi, nhiệm vụ tiếp theo, collect Toby. Toby là con chó. Con chó của sở cảnh sát. Không phải. Toby là con chó của ổng luôn á. Toby. Tôi sai Toby rồi. Trong chuyện gốc cũng có Toby nữa. Thông minh á. Chuyên dùng để theo dấu á. Nghĩa là con chó nó nhìn cái dáng của nó không phải là chó đặc vụ, nhưng mà không hiểu sao nó thông minh. Em mô tả trong truyện là vậy. Nếu mình nhớ không nhớ. Rồi. Bị đâu? Đi mày. Come on, Toby. We need the best nose in the British Empire on this case. Nhìn cái dáng chó này không phải là chó đặc vụ mà. I agree with you, Toby, that Watson's shoe is preferable to Mrs. Hudson's cold cuts. Bây giờ làm sao để sử dụng nó ta? Quay lại chỗ kia đúng không? Big range. Triệu hồi chó đi theo đúng không? Chó kìa.
Chó. Chó này mà nó ngửi mùi tốt à. Nhìn cái dáng nó không có dáng chó săn. À đâu? Toby. Con này là con xúc xích mà, xúc xích là đúng chó săn rồi. Săn mấy cái hầm nhỏ nhỏ. Gì vậy? Giờ nó không phải chó à? Nữa. Gia lập chó simulator. Đi ra ngoài kia đúng không? Mở cửa chiếc cụ nào. À, mở ra hả? Không, nó dùng thần lực hay gì đứng từ xa mở được. Ồ, ra cái nhà kia rồi. Ấy, nó lại quay ngược lại ta. The intruders entered the shed for some reason when they were making off with the silverware. Rồi vẫn đi tiếp đúng không? Quay lại. Vì cái vụ án này kiểu gì cũng có liên quan tới bà vợ rồi. À, Lady á. Lady McIntyre. Ôi mẹ. Quen tới cái giếng đó. Ủa? The scent leads to the well. I should check it. À, vẫn còn đi tiếp. Rồi ra. Cuối cùng là có liên quan tới người ngoài thiệt hả ta? The intruder's trail is lost behind this wall. The criminals left the house through the French window. They walked to the shed, then across to the well, before fleeing by climbing over the wall. I wonder why they chose such a winding route. Tại sao nó đi một cái đường lằng nhằng? Chắc lẽ xong việc rồi nó phải chạy luôn. Bây giờ mình check cái giếng nè. Kệ chó nó. There's something glittering at the bottom there, but how can I reach it? Dùng cái này hả? I doubt that I will be able to draw this package out of the well with a bucket. I need a hook. Chắc phải qua bên cái kho này. If only I had something with which I could. Chắc phải qua cái kho bên kia lấy quá hả? Móc à? Móc chắc trong kho này có không đâu. Bags of seed. Some empty bags were recently moved. Những cái túi hạt. Hút nè, yes. This hook might be useful. Small gardening tools, nothing of great interest. Rồi những cái đồ dụng cụ làm vườn. This old suitcase sounds hollow. It must be empty. Rộng. Xong rồi hả? Rồi qua mày kéo cái đồ dưới đó lên thử. If only I... Bạc. À, vứt xuống đây. Vậy là một vụ cướp dàn dựng thôi. Silverware. This is hardly a coincidence. The Brackenstall coat of arms. It appears that we have found the stolen silverware. Rồi mình đã cướp được, đó là mình đã lấy được cái đồ ha. Cho mình vào nói chuyện với cái bà chủ. Silverware.
Inspector, I have recovered the stolen silverware. You are a wizard, Mr. Holmes. And where is it? In the garden well. Excuse me? Unique, isn't it? Rather absurd. What is the point of stealing silverware and then throwing it down into a well? Perhaps it was used as a temporary hiding place, or simply the thieves wanted to get rid of it. It is up to us to solve this mystery. Kiểu gì cũng có liên quan tới cái bà kia rồi. We found your silverware, Lady Brackenstall. It had not been taken very far. Is that true? I am very thankful to you, Mr. Holmes. Your ladyship? We found your mistress's silverware. Oh, that's good news. You really are as clever as they say. Indeed. Vậy thôi hả? Không có nhảy đoạn mà thải nữa. Thì chắc bây giờ mới bắt đầu rồi còn investigate, không có nhiệm vụ mới. Kiểm tra cái này à. Bây giờ nghiên cứu cái sợi dây đó. Cái gì vậy? À, tranh. Antique hunting weapons. Đúng. An empty silver. Không có nhảy ra đoạn hội thoại mới ha. Bây giờ về lại Baker Street. Giờ mình khám nghiệm thử cái sợi dây cho nó phát hiện cái dấu khám nghiệm. Analytic. Let us see how the rope was cut. The fibers at the end of the rope are smoothly cut. Rồi, nó được cắt rất là Let us ngọt. try to find out what tool was used to cut the rope. Rồi, coi cắt bằng cái gì. Thử bằng kéo trước nha. Rồi, cái này là cắt The xong nó tưa ra fibers đúng from không? this cut appear to be different. Cắt xong nó tưa ra. Rồi, mình dùng cái kìm cắt. The fibers from this cut appear to be different. Vẫn khác nhau, cắt xong nó tưa ra, dao ra. If I cut the rope with a knife, it matches the original. Thì cắt bằng dao là ok nhất hả? Coi như một. Rồi, không có bắt đầu bắt buộc phải suy luận à. Mẹ một nồi luôn. Rồi mình coi thử nè. Knotted rope với lại knife. Cái này với lại con dao sắt. Một cái suy luận đầu tiên là có một cái dấu hiệu của một cái thủy thủ hả? Rồi cái sợi dây bị cắt với một con dao rất là sắc và được cột rất là nhanh bởi một cái nút thắt thủy thủ. Cái nút thắt cái kiểu cột dây của dân thủy thủ mới dùng á. Rồi có nghĩa là cái người đột nhập là một cái người thủy thủ. Rồi tiếp theo. Ben Poker là cái gì ta? Raw material. Rồi criminal. Ben Poker là cái gì vậy ta? Mình Fireplace grate. True glasses. Hai cái non-personal life. Criminal identify và non-personal life. Dead body. Randall are well known. Có nghĩa là cái bà đó mà cố tình mà khai cho bọn Randall mà chưa chắc. Rồi mình nghiêng về cái hướng là cái vụ cướp này là giả, và tất cả cái câu chuyện này là để đổ lỗi cho
cái chết của ông Thursday này cho bọn Randall. Mình nghi ngờ theo hướng đó. Rồi, ok. No personal life from Australia. Rồi, mình thử cái này ha. Khoan. Inspector Tale. Câu chuyện của ông thanh tra. Từ từ, cái criminal identify này nó vẫn còn. No personal life. Từ từ. Plastic between và true plastic. Rồi, 3 người hoặc là 2 người. Có 2 người uống 3 cái ly. 2 cái ly có dấu rượu. Nghĩa là chỉ có 2 người thôi. Hai người thôi. Hai người có dấu rượu, còn cái ly kia ly cũ, đúng không? Đúng, nó đúng không ta? Rồi, đã tìm được cái bạc. Giờ phải liên quan tới criminal identify không? Rồi, cái trộm cướp là motive không phải. Imitate robbery. Rồi, cái vụ cướp này có thể là được bày đặt ra để giải thích cho cái chết của ông Thursday. Ủa, không phải. Cái những cái bạc này thì không được mong đợi là có thể tìm ra. Nó được giấu đi. Two people hay là three people? Không, two people có vẻ đúng không? Anh nè. Rồi, cái tư tưởng bạo lực. Cái Ben Poker là cái gì? Ben Poker là cái gì ta? Mình chơi hôm qua, xong ngủ dậy quên mất mẹ rồi. Poker. Cái cây khều than. Cái khều than. Hết body không? Rồi, cái chết của ông này có thể do cây Ben Poker. Tiếp ha. Không có cuộc sống riêng tư. Violent behavior, cũng không phải hả? Rồi, từ Úc. Vậy là cái bà đó có liên kết với lại một cái người nào đó ở cái cảng Gibraltar. Mình nghi về hướng này hơn. Tại vì cái chết này nó liên quan tới một ông thủy thủ, đúng không? Nghi về hướng này hơn. Thủy thủ nè. Liên quan tới hướng đó hơn. Ở đâu nhỉ? Ở đây hả? Rồi, một cái chết Poker blow. Mình nghĩ là vụ án giết người hơn. Do cái cây đó chứ còn không phải là ông té vô trong cái không phải té gì, ông không phải té vô trong cái lọ hả? Nghiêng vào hướng này hơn. Nó không có gì liên kết được với nhau nha. Ông này là được xác nhận là bạo lực với vợ. 4 cái này mới ra được một ý luôn. Rồi, vậy là ông Thursday này bị giết bởi một người đã ghé thăm vào tối hôm qua. Và một người mà có mối quan hệ thân thiết với lại bà Lady Braxton. Ông này cao và khỏe, tại vì ông với lên được, ông cắt được cái dây. Rồi lại ra được cái nữa. Lần này sao liên kết kỹ nữa ta? Rồi, cái người mà viếng thăm hôm qua thì khả năng cao là một thủy thủ. Tìm một thủy thủ. Tìm một thủy thủ.
Rồi, tìm thủy thủ thì chắc là phải liên quan tới đám nhóc rồi. Cuối Kiên. Possible Sherlock suspect. Một tám chín ba trận Archive. Trận Archive. 1893 là Facet Newspaper rồi. 18 Ủa lại 1893. Nó còn Gibraltar. Gibraltar nè. Rồi có từ cập bến của con tàu Rock of Gibraltar hả? Tên của con tàu đúng rồi. Rồi là một cái tàu vận chuyển hàng hóa từ Adelaide, Southampton, London trở về sau một cái chuyến du hành 6 tháng xuyên qua Ấn Độ, New Zealand và Úc. Rồi cái tàu này đã mang về Anh bà Mary Fraser, người thừa kế của gia đình Fraser có đất và quặng thiết tại Úc. Rồi cái bài báo cáo này nói là cái bà này rất là đẹp. Bà đã đính hôn với lại ngài Eustace Brackenstone, một trong những người đàn ông quyền thế ở Kent. Here it is. Rồi, sẽ có thông tin về Rock. Task Weekend nè. Rồi, mình phải tìm cái danh sách của The shipping thủy thủ. company, the Adelaide Danh sách thủy Southampton thủ của cái London tàu line, Rock and of its Gibraltar. address. Interesting. It must be the place where they keep the records, including the one for the crew of the Rock of Gibraltar. I think that if you pretend you're from Scotland Yard, they'll give it to you without any problems. But I have another solution. I'll call in the specialist. Rồi, kêu đó Weekend ha. Chắc kêu rồi, con Weekend. Nói đừng có nhìn lộn vô cái ống nhòm của cái mà mập kinh lại. Wiggins, would you come upstairs, please? At your service, Mr. Holmes. I need a register, my young friend. If you could borrow it, there will be half a guinea for every one of you. I need the crew list of the Rock of Gibraltar in 1893 and their current employment. I'm straight on it, Mr. Holmes. Do you really think they'll find it, Holmes? My secret police is better than the Yard in many ways. 3 tiếng đồng hồ sau là làm đạp xong rồi, còn tụi em khác Here it is, lầy Mr. lội Holmes. ra. But we can't take it back. It's too risky. Put it on the table. I'll take care of it. Good work, young Wiggins. Trả tiền cho người ta đi. Rồi, put it on the table. This list shows the senior officers of the Rock of Gibraltar, on which Lady Brackenstall and her maid made their voyage. Lady Brackenstall does not know anyone in England. This must mean that someone on this list is our mysterious visitor. And these are the lists of the senior officers of the Adelaide, Southampton, London line ships. Let us find out who was in London upon November the 7th. Rồi tìm mấy người đến đây vào ngày 7 tháng 11 1894. Giờ phải so sánh hai cái này đúng không? Cái này là danh sách thủy thủ, còn cái này là danh sách mà mấy người đến đây ngày 1894 ngày 7. Departure đi từ Adelaide tới đây ngày 12. Vậy thì trang này không phải rồi đúng không? Tới ngày 12 thì sao viết ngày 7 được? Này cũng không phải luôn. 95 on the date. Arrival. Cái ngày là đi từ London thì nó phải 895 luôn. Arrival lên. Tại sao ta mình không hiểu lắm. Office.
Henry sao quá. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. Chưa có hiểu lắm ha. Rời Adelaide. À, cái này là tới London ngày 23 tháng 5 1993. Tới London. Nathan Jackson Herbert. Đây. Mình chưa hiểu, mình chưa có suy luận được cái chỗ này. Cái ngày viết là ngày 7 tháng 11 1894. Cái này 12 tháng 11. Tại sao cái trang này lại liên quan? William Charles Vegethill Jack Brooker. Cái này. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. À. Thomas Walker Herbert. I do not think that this sailor has any connection to the case. This officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. Rồi không phải luôn. Thôi cứ loại trừ đi ha. Cái tàu này nó chưa tới mà, chưa tới Adelaide mà. À không, nó đi trước. Cái tàu này đi trước. Đi trước cái ngày diễn ra vụ án là ngày 17 tháng 10 nó đã đi rồi. This officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. Herbert Hawkins luôn hả? Ủa vậy. Này không có Whittington. Thomas Walker Jack. Này chắc xong rồi đó. Tiếp theo ha. Cái tàu này đến London đi ngày 10. Cái tàu này nè, trên cái tàu này thôi. Jack Crooker Captain. Jack Crocker was in London upon the date of the crime, and he is due to depart in 2 days. Ông đó là khả nghi. Jack Crooker đúng không? Washington. Coi cái tờ cuối. Robert Whittington nè. Rồi tới London 1895 nào chưa tới nữa, cái đang trên tàu mà. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. Rồi thêm một ông Herbert Whittington nữa xong rồi. This officer is still at sea, lại therefore he cannot be involved. Đó là Captain Jack Crocker is our mysterious visitor. He was the only one around at the time of the murder. Rồi, tìm cái ông đó. Call Crocker to confront him. This Crocker, do you think... It would be interesting to meet him. Our young friend should be able to find him. Rồi, bây giờ con Crocker đúng không? Kêu này gọi hả? Đúng không? Wiggins, could you find a way to bring this Captain Crocker here to us? Here, Ông có thuyền trưởng luôn ăn ghê Holmes, vậy? that could be dangerous. No problem, Mr. Holmes. Mr. Holmes, I was informed that you were looking for me, and I'd like to know why. Yes, it is important that we talk. You will soon understand why. Ông này cục sốt vải. You are acquainted with Lady Mary Brackenstall, are you not? Yes, I think I do remember her, from when I was first officer, but I still don't see... It seems your relationship went beyond that of mere passenger and first officer. How dare you? Indeed, how reckless a feeling is love, particularly if one is prepared to commit a murder in its name. Explain yourself this instant. You are aware that the murder made the headlines of the morning press. You read the newspaper report, but to your dismay, found it much fabricated. Once you learned that I wanted to see you, you came straight away. You needed to know what I had found. You... and what do you know? That evening, you were with Lady Brackenstall, despite the danger. I'm not afraid, Mr. Holmes. Besides, all of this is just guesswork. You would be right if there was no evidence. What then? Không có bằng chứng hả ta? Chắc phải quen khác à?
mắt. Rồi, mắt nhìn rất là chân thành. Honest. Clear look. Như là ánh nhìn nói chung là bộc trực. Áo à. Trong bull nghĩa là build, có nghĩa là đô, tập luyện. Một con dao đi biển. Vùng đất. Còn 2 điểm nữa lần hả? Giày. Giày rất là sạch. Mấy cái giày sạch hơn cái quần ông nữa. Ở đây mình thấy có những cái vết dơ mà sao nó không có đánh dấu là manh mối ta. Tay. Có dấu mực. Lady Brackenstall was tied to a chair on the night of the murder. And it was you who tied her up. You call that evidence? Rồi, giờ cái nào nè? Sailor knot hả? Yes, as she was tied with a sailor's knot. Your handiwork. So, it's a sailor who's done it. That proves nothing, Mr. Holmes. I'm not the only sailor in London right now. Your theory is flawed anyway. On the night of the murder, I was aboard the Shark. I was supervising the repair of a porthole. At night? It was an emergency. There was a leak. You can ask the ship's carpenter. He can confirm. Ông đưa ra bằng chứng ngoại that he phạm hả? can. Perfect. In that case, we have nothing more to talk about. Good evening, gentlemen. Ông đưa ra bằng chứng ngoại phạm. Holmes, what should we do now? Would you like to check his alibi? No. There is no doubt that these men will testify in his favor, and there will be no way to check. So, what then? So, we must work with what we have. We have all the puzzle pieces. Now I understand why you dissected the bell rope. Crocker complete. Ngộ. Từ sao ra được không? Cách hình chắc Crocker. Ông đó lại đưa ra bằng chứng ngoại phạm hả? Hình Crocker có đây mình. Là sao? Rồi Crocker line. Có nghĩa là ổng có mặt rất là nhanh khi mà mình đang tìm ổng. Có nghĩa là cái này là chứng minh tội lỗi ha. Chọn cái này. Rồi nó dẫn ra một cái khác liền. Kết luận luôn. Nói chung là có giết người. Mà vụ án thì nó cũng chẳng còn cái thông tin nào khác. Chứng tỏ đó là hung thủ. Còn suy luận được gì nữa đâu. Rồi ngài Eustace bị giết bởi một người đã đến vào tối hôm qua. Tác nhân thì cao và có cái kỹ năng thủy thủ rất là tốt. Bây giờ cái vấn đề là bây giờ mình phải chọn là bắt cái ông Captain Crocker hay là minh oan cho ông. Mình nghiêng về cái bắt hơn. Chắc Crocker là một cái kẻ sát nhân, là bạn phải mang hai người này ra vành móng ngựa, hoặc là minh oan cho ổng. Đây là một phòng vệ chính đáng. Rồi Jack Crocker. Mình nghiêng. Mà bây giờ mình đọc cái này là mình lại nghiêng về cái này hơn. Tại vì cái bà nó cũng bị đấm vào mắt. Thế là ông Jack Crocker này đã giúp phòng vệ giúp chống đỡ cái người phụ nữ, chống lại cái sự bạo lực của cái thằng kia. Chống lại cái bạo lực của thằng kia. Có nghĩa là cái vụ này không phải là được suy tính trước. Không phải là được suy tính trước. Vì cái
cái vụ mà nó lấy cái bạc á, nó lấy cái bạc nó để nó dàn dựng cái vụ trộm á, nhưng mà cuối cùng á nó xử lý khá là vụng về khi mà nó giấu dưới giếng. Nó chỉ giấu dưới giếng thôi, nó không có làm kỹ thì nó phải giấu ở đâu đó nữa, đúng không? Thành ra là cái vụ này là chỉ dàn dựng nghĩa là bộc phát ngay cái lúc đó thôi, chứ không phải là ông này cố tình. Mình chọn là Axel. Tại vì cái ông kia cũng là một dạng bạo lực. Cái ông Earthstack cũng không phải tốt lành gì. Thì mình nghiêng về phía hung thủ hơn. Đó, cái này nha, moral choice. Wiggins, could you ask Mr. Crocker to come here again, please? Right away. Một tiếng sau. Why did you make me come here again, Mr. Holmes? It is over. I know that it was you who killed Sir Eustace Brackenstall. What? I know, because of the height at which the rope was cut. The knife used was a sea knife. The knots were sailors' knots, and not least the sheer force that was put behind the killing blow. And because you are the only one who knows Lady Mary Brackenstall in London. And because you love her. It's true. It is time for you to tell us the whole truth. I admit that I loved Mary madly from the first day that I met her. But I never did come to visit her, for I believed that she was in a happy household. When I talked to her maid, who told me everything, I was insane with rage. I was due to set sail for 6 months away. I wanted only to see her again. But it turned into a damnable nightmare when he barged in. He dared raise his hand to her. He was not even worthy of licking her boots. Oh, I regret nothing. I admit I killed the monster out of love for her. She will forgive me if she is able. Lady Brackenstall already forgave you. She said nothing. Mary. But that makes her an accomplice as well as her maid. It places her in danger yet again. Mr. Holmes. You would not have managed to protect her. Till I die, do you hear me? Here is a letter that sets everything clear, and it is the one that should be disclosed to the police. I am the only culprit. Mary had nothing to do with it. Now it is time to end this. Ủa cái gì vậy? Ủa cái gì vậy? Watson. It's over, Holmes. We can do nothing for him now. Kéo như vậy tự nhiên nó hiện ra quyết action mình đang ngồi. Didn't end as Khoanh I tay. expected. It is entirely my fault. I know that you have already drafted a summary of the case. You have my permission for its publication, if you so wish. I'll think about it, Holmes. Nữa, tự nhiên nó hiện ra quick action. Holmes! Whatever is going on here? That is Sir Eustace's killer. He has performed his own brand of justice. My God! But why did you not call me? I apologize. Here is his letter of confession. So much drama. You have no idea. Phải chơi lại đoạn này mới được. Chết phải. Nè, tự nhiên nhảy ra cái quick action, bố là biết được. Tưởng đâu đang nói chuyện thôi. Wiggins, could you ask Mr. Crocker to come here again, please? Right away. Why did you make me come here again, Mr. Holmes? It is over. I know that it was you who killed Sir Eustace Brackenstall. What? I know, because of the height at which the rope was cut.
The knife used was a sea knife. The knots were sailors' knots, and not least the sheer force that was put behind the killing blow. And because you are the only one who knows Lady Mary Brackenstall in London. And because you love her. It's true. It is time for you to tell us the whole truth. I admit that I loved Mary madly from the first day that I met her. But I never did come to visit her, for I believed that she was in a happy household. When I talked to her maid, who told me everything, I was insane with rage. I was due to set sail for 6 months away. I wanted only to see her again. But it turned into a damnable nightmare when he barged in. He dared raise his hand to her. He was not even worthy of licking her boots. Oh, I regret nothing. I admit I killed the monster out of love for her. She will forgive me if she is able. Lady Brackenstall already forgave you. She said nothing. Mary. But that makes her an accomplice as well as her maid. It places her in danger yet again. Mr. Holmes. You would not have managed to protect her. Till I die, do you hear me? Here is a letter that sets everything clear, and it is the one that should be disclosed to the police. I am the only culprit. Mary had nothing to do with it. Now it is time to end this. Vậy mới đúng chứ. Please forgive me, Captain Crocker. I wished only to test your sincerity, and your words and deeds have far exceeded my expectations. See here, Captain Crocker, we'll do this in due form of law. You are the prisoner. Watson, you are a British jury. Captain Crocker, the evidence shows that you acted without premeditation and used reasonable force to protect an innocent victim from her husband's brutality. Your devotion pushed you to attempt to kill yourself in order to protect the one you love. Now, what say you, gentlemen of the jury? Not guilty, my lord. Vox populi, vox Dei. You are acquitted, Captain Crocker. So long as the law does not find some other victim, you are safe from me. Mr. Holmes. It is a great responsibility that I take upon myself, but I will give Lestrade an excellent lead, and if he can't avail himself of it, I can do no more. Come back to your lady in a year, and may her future and yours justify us in the judgment which we have pronounced this night. Phải vậy chứ. Tự nhiên nó nhảy ra quick action, mình trở tay không kịp. Inspector, I'm afraid that the murderers have escaped us. What? Do you mean to tell me that you failed? Never thought I'd live to see the day. I mentioned the murderers, not the case. It is obvious that the crime was committed by 3 criminals who cannot be the Randalls. You really think so? You only need to find a gang of 3 thugs wandering around. I can trust you to do that. If they exist, I'll catch them. You'll find someone, I have no doubt of it. Goodbye, Inspector. Ông này ông làm màu mè quá là mình... cái này perfect luôn nè. Ông nội ông làm màu mè quá là mình trở tay với lại cái quick action không có kịp. Thà ông nói ngay từ đầu là ông chuẩn bị tha đi, nhưng mà ông cố tình ông nói tùm lum hết. Làm cái ông kia tưởng là ông sắp bị bắt tới nơi nên ông tự sát luôn. Trở tay đéo kịp. What? Này tôi chọn tốt nè. Xanh lá. 16 luôn. Rồi, thì hóa ra cái cây 4 này là dễ hơn 2 cây trước ha. Cây 1, 2, 3 luôn á, nó dễ hơn luôn á. Nó dễ hơn. Và nó cũng khá là thẳng đục. Rồi ok, cái lựa chọn mà mình tha thứ cho ông Captain Crocker này tính ra khá hợp lý, tại vì thứ nhất là phòng vệ chính đáng ha, thứ hai là cái ông kia cũng không có tốt lành gì, cái ông nạn nhân á. Thứ ba, nếu mà mình bắt cái ông Captain Crocker này á, là mình vô tình, không phải, là mình cố tình mình sẽ đẩy luôn cả 2 cái người kia vào tù, cả cái bà Lady với lại cái bạn người hầu vào tù luôn, tại vì 2 người đó là bao che. Cho nên mình thấy cái lựa chọn này là ổn áp nhất. Rồi mình sẽ accept decision nha.
Này, bao nhiêu người làm theo mình cũng không quan tâm hết. Rồi, người giải theo cách cùng giải 94%. 6% chắc người chưa chơi tới màn này. Người chọn cùng cái hướng mình là 64%. Ok, nên cái màn này mình thấy rất quá ổn. Không phải phàn nàn gì thêm. Ai muốn giải sao giải, bao nhiêu phần trăm cũng được. Rồi tiếp theo là một cái drama ở IWK Garden. Holmes, for heaven's sake, whatever's going on? Oh, hello, Watson. You're early. Did you kill all of your patients? What? Holmes, where have all these wretched bees come from? I increased the temperature of the room so as to prevent them from hibernating. I needed to take a sample of honey. But it worked, Watson. We will have honey all year round. Ridiculous and dangerous. They're domestic bees, Apis mellifera, such industrious workers. Anyway, Watson, I am sorry, but I must leave you. I'm in rather a hurry. You have a new case? Yes, but nothing as thrilling as this experiment. A theft of plants at the Royal Botanic Gardens in Kew. I'm helping a minister who's an old friend of mine. You can join me if you like. Well, I'll admit that I'd far rather accompany you than remain alone here with these workers of yours. Besides, you'll need a helping hand with the flowers you're intending to bring back. Watson, how ever did you guess? For the great Sherlock Holmes to bother with the theft of plants. Come on, admit that you're planning to spoil your little bees with some rare pollens. Since when did I become so transparent? Let us go. Rồi ok, màn này dài rồi ha, mình xin kết thúc ở đây và mình sẽ tiếp tục trở lại ở tập sau. Rồi, màn này dài rồi. Và mình cũng đã hoàn thành vụ án rồi, nhưng mà cái game nó không có cho mình ngưng ngay chỗ hoàn thành vụ án, nên mình phải nhảy qua bên vụ án mới một chút. Và mình sẽ tiếp tục trở lại những tập sau. Mong mọi người tiếp tục ủng hộ series, like, share, subscribe, comment, hỗ trợ giúp đỡ channel của mình. Cảm ơn và bye bye.